离开，却没有收走人奥之主散落的其他至宝。师叔。 Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 224, sau khi liên thủ cùng Băng Phong chi chủ đoạt lấy 7 mảnh vỡ Khiên Ti Đồ thuận lợi, cũng như nắm được những thông tin khái quát về vũ trụ hải từ Hỗn Độn Thành Chủ, La Phong đã được bản tôn của Hỗn Độn Thành Chủ dẫn dắt đi qua lộ đen Thác Á để chính thức đi tới vũ trụ hải. Thời gian trôi qua, không lâu sau, vừa tiến vào vũ trụ hải, hai người đi đến khu vực ngoại vi của Khuynh Phong giới, bởi một khối thiên thể sơn thạch tại đây chính là nơi tụ tập của nhân loại. Thế nhưng, khi Toại Thạch chi chủ người cùng tộc nhìn thấy La Phong, hắn lại cho rằng thực lực hiện tại của cậu căn bản không đáng để tâm. Hắn nghĩ rằng bất cứ lão quái vật nào ở vũ trụ hải cũng có thể dễ dàng nghiền ép cậu. Do đó, ngay trước mặt đông đảo các vũ trụ chi chủ, Toại Thạch chi chủ đã buông lời châm chọc La Phong khi cậu vừa mới chân ướt chân ráo đến đây. Hắn thẳng thừng khuyên La Phong tốt nhất đừng nên xông pha ở ngoại vực Khuynh Phong giới, kẻo toàn bộ trí bảo trên người lại rơi vào tay dị tộc. Lúc bấy giờ, Toại Thạch chi chủ quả thực không nể mặt La Phong chút nào, dù không mấy vui vẻ, La Phong cũng chẳng buồn cãi vã. Suy cho cùng, muốn khiến đối phương phải coi trọng mình, cậu buộc phải dùng hành động thực tế để vả vào mặt hắn. Rất nhanh sau đó, La Phong đã có cơ hội để chứng tỏ thực lực. Trong lúc La Phong và Toại Thạch chi chủ tiến đến khám phá một vùng thủy vực, Toại Thạch chi chủ đã bị thần nhãn tộc truy sát. Thần nhãn tộc vốn là tộc quần đỉnh phong của vũ trụ thời đại thứ nhất, và kẻ truy sát Toại Thạch chi chủ không ai khác chính là An Vĩnh chi chủ. Biết mình không phải là đối thủ, Toại Thạch chi chủ lập tức thông qua mạng vũ trụ ảo phát tín hiệu cầu cứu tộc quần. Đáng tiếc, nhóm người Hỗn Độn Thành Chủ căn bản không thể đến kịp, chỉ có La Phong là ở vị trí gần Toại Thạch chi chủ nhất. Tuy có phần trừng mắt gã này, nhưng xét cho cùng, cả hai đều thuộc phe liên minh nhân loại, nên cậu vẫn rộng lượng bay đến ứng cứu. Cứ thế, thân hình La Phong bay nhanh về phía xa. Cùng lúc đó, Toại Thạch chi chủ đã bị An Vĩnh chi chủ ép đánh tan đến 50% thân thể. Nếu An Vĩnh chi chủ tung thêm chục đòn tấn công nữa, e rằng hắn sẽ phải bỏ mạng. Tuy nhiên, ngay khoảnh khắc Toại Thạch chi chủ sắp bị kết liễu, La Phong đã kịp thời xuất hiện và cứu nguy cho tên kia một mạng. Đầu tiên, La Phong tung ra hỏa diễm sa bôi cùng các trí bảo khác. Trong chớp mắt, cuộc chiến khốc liệt giữa hai bên liền diễn ra. Chỉ thấy giữa không trung, từng tiếng liên cang va chạm cùng những đòn mạnh mẽ đánh ra, bầu trời như bùng nổ bởi hỏa diễm. Càng chiến đấu, cảnh tượng lại càng quyết liệt, và để rồi rốt cuộc sau một hồi chiến đấu, hai bên rốt cuộc cũng tung ra một đòn toàn lực. Dưới một kích kinh người của An Vĩnh chi chủ, La Phong dùng hết sức phòng ngự, để rồi cuối cùng hắn đã mạnh mẽ cản lại đòn đánh chí mạng, đồng thời đưa Toại Thạch chi chủ đào thoát khỏi phạm vi thủy vực. Nhờ đó, Toại Thạch chi chủ mới giữ được mạng sống khi đang kề cận cửa tử, khiến An Vĩnh chi chủ hết cách, đành phải từ bỏ cuộc truy sát. Về phần Toại Thạch chi chủ, sau khi được cứu mạng, thành kiến của hắn đối với La Phong cũng giảm đi đáng kể. Tuy nhiên, nói một câu cảm ơn rất khó, chỉ là hai người lúc này đã không còn nhiều thành kiến nữa, mà dần hòa hợp hơn. Trong lúc trao đổi với Toại Thạch chi chủ, La Phong bất chợt nhớ về trận chiến vừa rồi. Cuộc chạm trán với An Vĩnh chi chủ đã khiến La Phong nhận ra điểm yếu của bản thân. Đồng thời, nó cũng giúp cậu hiểu ra một điều, dù có thể dễ dàng thoát khỏi tay An Vĩnh chi chủ nhờ Thí Ngô Vũ Dực và hỏa diễm sa bôi, nhược điểm chí mạng của cậu vẫn là thiếu đi các bí pháp tấn công. Bí pháp mạnh nhất của La Phong hiện tại mới chỉ đạt đến tầng thứ cứu cực. Vì vậy, việc sáng tạo ra bí pháp tối cường đã trở thành mục tiêu hàng đầu của cậu. Sau đó, La Phong lại một lần nữa dấn thân xông pha ở ngoại vực Khuynh Phong giới. Chỉ trong vòng 3 năm ngắn ngủi, danh tiếng và thực lực của cậu đã được các cường giả khắp vũ trụ hải truyền tai nhau. Trong đó, thần nhãn tộc lại càng coi cậu như cái gai trong mắt. Sắp tới, La Phong sẽ một lần nữa tiến vào thủy vực. Tại đây, cậu sẽ bất ngờ phát hiện ra một không gian vũ dực đầy bí ẩn và tình cờ bắt gặp cánh thứ 3 của Thí Ngô Vũ Dực. Đáng chú ý là ở phần cuối của đoạn trailer tập 225, sư phụ của La Phong là Tọa Sơn Khách đã xuất hiện trở lại. Sau khi trao đổi qua một chút, ông đã giao cho đệ tử Phổ Đề một món kỳ vật mang tên Thần Mộc, với hy vọng Phổ Đề có thể rèn giũa bản thân và xông pha rèn luyện trong vũ trụ hải. Và đây cũng là hành trình tiếp theo của La Phong trong tập 226. Liệu rằng hành trình này sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!